mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục tin y tế trên website mạng y tế.vn. Toàn cảnh lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Sáng nay, ngày 26 tháng 9 năm 2018 tại 3 địa điểm là Nhà tang lễ quốc gia, số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội, xã Quang Thiện, Kim Sơn, Ninh Bình, quê hương của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, và Hội trường Thống nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Linh cữu của Chủ tịch nước phủ quốc kỳ đỏ, đặt ở vị trí chính giữa đại sảnh hội trường nhà tang lễ. Sáng 26 tháng 9 năm 2018, Ban chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ viếng đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, theo nghi thức quốc tang tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội. Trong niềm xúc động, tiếc thương, từ sáng sớm, các đoàn đại biểu Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, cán bộ, chiến sĩ các lực lượng vũ trang cùng đông đảo cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân thủ đô và nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước đã cùng tề tựu tại khu vực nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội, dự lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang, bày tỏ lòng biết ơn, sự kính trọng đối với vị nguyên thủ. Rất đông con, cháu Chủ tịch nước trích khăn tang trắng kính cẩn chờ viếng tại nhà tang lễ quốc gia. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng lãnh đạo Đảng, Nhà nước vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn chính phủ vào viếng. Đoàn Quốc hội do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu vào viếng. Quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh xúc động bên linh cữu. Đoàn Ban Tuyên giáo Trung ương do trưởng ban Võ Văn Thưởng dẫn đầu vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Ghi sổ tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng viết: vô cùng thương tiếc đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nhà lãnh đạo đã có nhiều cống hiến cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta, nhất là lực lượng công an nhân dân, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Đồng chí mất đi là một tổn thất lớn với Đảng, Nhà nước và nhân dân ta, để lại niềm tiếc thương sâu sắc với tất cả chúng ta. Xin kính cẩn nghiêng mình trước anh linh đồng chí. Xin gửi tới gia quyến lời chia buồn sâu sắc nhất trước nỗi đau thương mất mát vô cùng lớn lao này. Trong sổ tang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân viết: vô cùng thương tiếc đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Đồng chí ra đi, để lại bao niềm tiếc nuối trong lòng nhân dân Việt Nam và bạn bè quốc tế. Sự đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ Đảng, Nhà nước, hết lòng vì nhân dân của đồng chí sẽ mãi mãi được đồng chí, đồng bào ghi nhớ. Xin vĩnh biệt đồng chí, ngàn thu yên giấc nơi cõi vĩnh hằng. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chia buồn trong sổ tang: vô cùng thương tiếc đồng chí Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Trong cuộc đời công tác hơn 40 năm của mình, đồng chí Trần Đại Quang luôn tận tụy, trách nhiệm, nỗ lực phấn đấu, vượt qua khó khăn gian khổ để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ Đảng, Nhà nước, nhân dân giao phó. Đồng chí đã có nhiều cống hiến, đóng góp đối với sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Đồng chí mất đi là một tổn thất lớn đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân, để lại niềm tiếc thương vô hạn không gì bù đắp được. Đối với gia đình đồng chí, đồng nghiệp, bạn bè và người thân, thay mặt Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, tôi xin gửi tới gia quyến đồng chí Chủ tịch nước Trần Đại Quang lời chia buồn sâu sắc nhất. Xin vĩnh biệt đồng chí Trần Đại Quang. Quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh ghi lời tiễn biệt. Đoàn Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh do Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân dẫn đầu mặc niệm Chủ tịch nước. Bí thư Nhân thắp nén hương tiếc thương Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh lưu trong sổ tang: Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, thành phố và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vô cùng thương tiếc, vĩnh biệt đồng chí Đại tướng Trần Đại Quang,
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Trong suốt quá trình hoạt động, công tác, đồng chí đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc. Trên cương vị Chủ tịch nước, đồng chí đã có nhiều quan tâm, ủng hộ việc xây dựng các chủ trương chính sách để thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh, bền vững hơn vì cả nước. Trong thời gian là đại biểu Quốc hội khóa 14, thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí đã dành nhiều thời gian tiếp xúc, lắng nghe ý kiến, nguyện vọng chính đáng của người dân thành phố để có hướng giải quyết kịp thời. Màu áo xanh của lực lượng Đoàn Thanh niên thành phố Hồ Chí Minh viếng Chủ tịch nước. Nét buồn trên gương mặt của những học sinh tiêu biểu của thành phố. Đoàn viếng thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, nghiêm trang chào vĩnh biệt Đại tướng Trần Đại Quang. Hòa thượng Thích Chí Quảng, trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh vào viếng Chủ tịch nước. Cũng trong sáng nay, đại diện gia đình cố Tổng Bí thư Trường Chinh cũng đã đến viếng. Ảnh Phạm Nguyễn, đoàn đại biểu nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, do ông Phan Kham Vi Pha Vanh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó Chủ tịch nước dẫn đầu vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Ảnh VOV, đoàn lãnh đạo Campuchia, do Thủ tướng Hun Sen dẫn đầu vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang ở nhà tang lễ quốc gia. Đoàn lãnh đạo Hàn Quốc do Thủ tướng Lee Nak-yeon dẫn đầu viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Đoàn Cuba viếng Chủ tịch nước. Đoàn Nhật Bản viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Nhiều đoàn quốc tế khác cũng vào viếng Chủ tịch nước trong sáng nay. Ảnh VOV, rất đông người dân cũng đến bàn đăng ký để viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại quê nhà. Người dân Ninh Bình tiếc thương Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Nguyễn Dương tổng hợp, nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.